Xin chào anh chị và các bạn lại quay trở lại với video tiếp theo của em trên kênh Tuấn Nguyễn Food. Trong video ngày hôm nay thì em xin phép chia sẻ đến anh chị và các bạn cách em làm món cá ngạnh tẩm bột chiên giòn. Đây là một món ăn rất là ngon. Phần thịt cá bên trong thì rất là mềm và thơm, phần bột bên ngoài thì giòn, cảm giác ăn rất là ngon và thích. Anh chị và các bạn nào nếu cảm thấy thích thì có thể thực hiện. Nguyên liệu để em thực hiện món cá ngạnh tẩm bột chiên giòn thì em sử dụng ở đây là một con cá ngạnh. Với phần cá ngạnh thì em đã bỏ phần đầu và bụng và rửa sạch tinh tươm tất cả, và bây giờ em sẽ tiến hành lọc ra, sau đó thái nhỏ thành từng miếng để đem tẩm bột chiên nhé. Sau khi đã thái xong được phần cá rồi thì bây giờ em sẽ tiến hành ướp nhé. Em sẽ cho vào đây 1/4 thìa bột nghệ để cho cái phần cá của chúng ta nó đỡ tanh, 1/3 thìa cà phê hạt tiêu, 1/3 thìa cà phê muối. Sau đó anh chị sẽ đảo đều lên và em sẽ ướp cái phần cá ở đây trong khoảng tầm 15 phút cho nó thấm gia vị đi. Trong lúc chờ đợi cho phần cá thấm gia vị thì em sẽ đi chuẩn bị phần bột chiên nhé. Em sẽ cho vào đây 1/2 cắp bột chiên giòn. Chị sẽ cho vào cho em 1/4 thìa muối, 1/3 thìa hạt tiêu, 1/2 thìa cà phê bột ớt, 1/2 thìa cà phê bột ló. Nói chị và các bạn đảo đều lên cho em. Thêm vào cho em một quả trứng gà nữa. Sau cùng anh chị sẽ cho nước vào từ từ cho em. Và chúng ta ngoáy đều lên để cho cái bột nó loãng với độ loãng vừa để chúng ta tẩm một cá chiên là được. Với 1/2 cốc bột thì em cho vào khoảng tầm 120 ml nước và sẽ đạt cái độ sánh vừa phải. Tầm như này là tí chúng ta sẽ đem chiên vừa. Anh chị sẽ để cái bột nghỉ trong vòng khoảng tầm 15 phút, sau đó là chúng ta sẽ tẩm cá và chúng ta chiên nhé. Sau khi phần bột của em đã để nghỉ được khoảng tầm 15 phút rồi thì bây giờ em sẽ đi tẩm cá để em chiên nhé. Sẽ cho cá vào phần bột. Như vậy là em vừa hoàn thành xong cái món cá chiên này. Bây giờ thì em sẽ thử một miếng xem sao nhá. Một miếng này. Mời anh chị và các bạn. Nhìn trông rất là ngon. Với cách làm như này thì nước vỏ bên ngoài ăn giòn, cái thịt cá bên trong ăn mềm và rất là thơm, ăn cảm giác rất là ngon. Anh chị và các bạn nào nếu cảm thấy thích thì có thể thực hiện nhé. Video của em đến đây đã kết thúc rồi. Cảm ơn anh chị và các bạn đã theo dõi video của em nhé. Nếu cảm thấy video của em hữu ích thì nhớ bấm đăng ký kênh để ủng hộ em nhé. Còn bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại anh chị trong những video tiếp theo.